Tôi trúng thưởng, dọn vào một khu dân cư hoàn hảo. Ở đây ai cũng tuân thủ quy tắc, trên mặt họ lúc nào cũng nở nụ cười hạnh phúc. Tôi tưởng đây là chốn thiên đường. Cho đến khi hai dòng chữ hiện lên trên điện thoại: xin hãy tuân thủ quy tắc của người hàng xóm tốt và nhanh chóng rời khỏi khu này. Đếm ngược 24 giờ. Tôi trúng thưởng rồi, một căn hộ đầy đủ tiện nghi, chỉ việc dọn vào ở ngay chuyển đến. Ai tôi gặp trong khu cũng mỉm cười với tôi. Tôi nghĩ mình là người may mắn nhất thế gian. Trước khi bước vào thang máy, quản lý khu đưa cho tôi một tờ giấy, chủ hộ nhất định phải tuân thủ quy tắc nhé. Trên giấy chỉ có hai dòng đơn giản: hãy cùng mọi người xây dựng khu dân cư hoàn hảo. Nếu có rắc rối, hãy gọi cho tôi. Quản lý khu luôn sẵn sàng phục vụ quý cư dân. Tôi ghi lại số điện thoại của ông ta. Dù sao cũng là người mới đến, biết đâu sau này cần dùng. Vừa lưu xong số, điện thoại đột nhiên tối đen. Khi sáng lên lại, chỉ còn dòng chữ đỏ như máu và bộ đếm thời gian: xin hãy tuân thủ quy tắc của người hàng xóm tốt và nhanh chóng rời khỏi khu này. Đếm ngược 24 giờ. Đúng lúc tôi sững người, cửa thang máy mở ra, một bà lão đang gõ cửa căn hộ đối diện. Tôi vừa bước ra thì người hàng xóm mở cửa. Bà lão mỉm cười nói: tôi là hàng xóm tầng dưới của cậu. Nhà tôi tivi không bật được, cậu xem giúp tôi được không? Anh hàng xóm có vẻ cũng mới dọn đến. Lúc đó anh ta đang bấm điện thoại. Nghe vậy, anh ta cáu lên: không rảnh. Giọng bà lão lập tức trầm xuống, lạnh lẽo: hàng xóm thì phải biết giúp đỡ nhau chứ. Cậu vô cảm thế này đâu phải người tốt. Anh kia bực hơn, quát: bà điên à? Rồi lạnh lùng đóng sầm cửa lại. Nhìn cảnh đó, tôi chợt thấy thương bà lão. Tôi bước lên, khẽ hỏi: hay để cháu xem giúp. Vừa dứt lời, từ sau cánh cửa đóng vang lên tiếng thét xé tim, tiếng gào đau đớn đến rợn người. Xung quanh im phăng phắc, tiếng hét của người đàn ông vang lên chói tai, gai cả âm thanh thấm vào da thịt, như có vật nặng bị nện xuống sàn liên tục. Tiếng la dần yếu đi, rồi liệm hẳn, trả lại. Lúc đó bà lão mới chậm rãi quay đầu lại, như thể chẳng nghe thấy gì, trên mặt vẫn giữ nụ cười dịu dàng đến rợn người. Nhưng chính điều vừa xảy ra đã khiến nụ cười ấy trở nên méo mó. Được rồi, vậy làm phiền cháu nhé, cô gái nhỏ. Mọi thứ diễn ra quá đột ngột. Khi tôi hoàn hồn lại, đã thấy mình ở trong nhà. Tôi ngồi phịch xuống ghế sofa, cả người run rẩy, hoảng loạn. Tim tôi bắt đầu đập thình thịch muộn màng. Sau câu nói của bà lão, mọi thứ như bị ai đó bấm nút tua nhanh. Tôi chẳng nhớ mình đã làm gì. Chỉ đến khi mọi thứ kết thúc, tôi mới giật mình thoát khỏi trạng thái như bị điều khiển. Hồi tưởng lại tiếng hét bên cạnh, tôi run rẩy cầm điện thoại lên. Trên màn hình chỉ hiện lời nhắc và bộ đếm ngược còn 23 tiếng. Lúc đó tôi mới nhận ra đây không phải là một trò chơi, lấy thời gian làm con bài sinh. Những người hàng xóm của tôi sẽ tìm đủ cách chiếm lấy thời gian của tôi. Chỉ cần tôi làm điều trái với quy tắc hàng xóm tốt, từ chối họ, tôi sẽ chết như gã bên cạnh. Chết mà chẳng hiểu vì sao, nhưng nếu tôi đồng ý giúp họ, ở cạnh họ quá lâu, thời gian của tôi sẽ bị nuốt mất, mà tôi chỉ còn đúng 24 giờ. Nếu không kịp rời khỏi nơi này trước khi hết giờ, điều gì sẽ xảy ra? Tôi không dám tưởng tượng. Tôi hít sâu, cố giữ bình tĩnh, tiến lại bên cửa sổ, nhìn lúc nãy đường vào khu còn đầy người qua lại. Giờ ngoài kia trống rỗng, chết lặng như nghĩa địa. Tôi nhìn về cổng khu dân cư, muốn thoát khỏi đây trước hết phải rời được tòa nhà này. Đúng lúc đó, chuông cửa bất ngờ vang lên. Ngoài cửa là một người phụ nữ, giọng cô ta dịu dàng, bảo là hàng xóm mới, bọn tôi mở tiệc chào mừng cô đấy. Mau ra gặp mọi người đi nào. Nhanh lên đừng để bọn tôi đợi. Tôi khẽ rùng mình, không khó để đoán ra, chỉ cần tôi đồng ý, bữa tiệc đó sẽ nuốt chửng tôi hàng giờ liền. Nhưng từ chối thế nào đây? Chuông cửa reo dồn dập như tiếng thúc hồn. Không trả lời là bất lịch sự đấy nhé. Thấy tôi im lặng quá lâu, giọng dịu dàng kia dần trở nên sắc lạnh. Tôi vội đáp: đợi chút, tôi ra ngay đây. Tôi nắm chặt điện thoại, ánh mắt dán chặt vào đồng hồ đếm ngược, mồ hôi tuôn như mưa. Phải làm sao đây? Tôi phải làm sao đây? Rồi tôi chợt nhìn thấy góc phải màn hình dường như có một biểu tượng. Nếu không nhìn kỹ, nó gần như hòa lẫn với nền đen, là một biểu tượng hình điện thoại, là phần gọi điện. Tôi lập tức nhấn vào, bên trong chỉ có duy nhất số của quản lý tòa nhà mà tôi vừa. Có lẽ đó là cọng rơm cứu mạng cuối cùng. Sau 2 tiếng tút tút, điện thoại được kết nối. Đầu dây bên kia vang lên giọng tươi cười: chào cô, cư dân, quản lý khu nhà luôn sẵn sàng phục vụ cô. Tôi tranh thủ cầu cứu: quản lý ơi, làm ơn cứu tôi, có người ngoài cửa cứ gõ mãi, họ muốn ép tôi đi dự tiệc. Xin lỗi nhé, đó là hành vi thân thiện của hàng xóm, chuyện nội bộ, tôi không thể can thiệp được đâu. Giọng ông ta vẫn vui vẻ, nhẹ tênh. Tim tôi rơi thẳng xuống đáy vực. Thấy tôi im lặng, ông ta lại nói: nếu không có gì nữa thì hẹn gặp cô lần sau nhé. Khoan, tôi còn một câu hỏi. Ánh mắt tôi dừng lại trên mặt bàn, là tờ giấy mà lúc đầu quản lý đã đưa cho tôi. Một ý nghĩ vụt lóe lên trong đầu tôi thăm dò hỏi: bộ quy tắc xây dựng khu dân cư hoàn hảo là do anh đặt ra sao? Người quản lý khựng lại: không phải tôi lập tức hỏi dồn: vậy nghĩa là anh cũng phải tuân theo quy tắc này đúng chứ? Tất cả đều bắt đầu từ câu nói đó. Tất cả mọi người đều phải tuân theo quy tắc này. Nếu người quản lý không phải là người đặt luật thì anh ta cũng như chúng tôi không thể vi phạm. Đầu dây bên kia vang lên giọng run rẩy: đúng vậy, tôi cũng phải tuân thủ. Tôi bỗng thấy sáng tỏ, khẽ nhếch môi cười: tốt lắm, giờ tôi muốn khiếu nại anh. Vừa dứt lời, người quản lý hoảng loạn hét lên: đừng khiếu nại tôi. Tôi nheo mắt lại, giọng trầm xuống: tôi rất không hài lòng với cách anh phục vụ, trừ khi anh cho tôi một gợi ý. Ví dụ, làm sao tôi có thể từ chối lời mời hoặc cầu cứu của hàng xóm? Người quản lý run run đáp: cô có thể dựa vào quy tắc để bác bỏ, giống như cô vừa làm với tôi vậy, nhưng phải có lý do chính đáng. Nếu không, việc bác bỏ vô hiệu, coi như vi phạm quy tắc, hình phạt sẽ tăng gấp đôi. Tôi gật đầu suy nghĩ. Tôi phải tính toán thật kỹ từng bước. Trong tòa nhà ít nhất cũng có hơn chục người hàng xóm.
Nếu ai cũng muốn chiếm thời gian của tôi biết nghĩ ra mười mấy lý do kiểu gì đây. Anh không đang lừa tôi đấy chứ? Người quản lý vội vàng thanh minh. Không, thật ra cô còn có thể tìm đến những người mình từng giúp đỡ. Chỉ cần cô từng giúp họ, họ bắt buộc phải đồng ý một yêu cầu của cô. Đó là tất cả những gì tôi có. Tốt lắm. Giờ tôi hài lòng với dịch vụ của anh rồi. Cúp máy xong, tôi vừa bước ra cửa, vừa suy nghĩ cách đối phó. Bên ngoài, người phụ nữ đã nổi điên đập cửa ầm ầm. Tôi bình tĩnh mở cửa ra. Chào. Khuôn mặt méo mó của người đàn bà. Ngay khi tôi mở cửa, gương mặt méo mó của cô ta bỗng trở lại. Cô ta cười khẽ một tiếng. Sao giờ mới mở cửa thế? Thế nào? Cô có muốn tham gia buổi tiệc không? Tôi nhìn chằm chằm vào khuôn mặt cô ta rồi đột nhiên hỏi. Thực ra tôi cũng khá muốn tham gia, nhưng tôi muốn biết buổi tiệc này kéo dài bao lâu. Nụ cười của người phụ nữ càng lúc càng lớn, ánh mắt chứa đầy ác ý không còn che giấu. Cô ta ngang nhiên quan sát tôi như thể đang ngắm con mồi chờ bị làm thịt. Một lát sau cô ta mới nói, chúng tôi đã chuẩn bị cho buổi tiệc này rất lâu rồi đấy. Ít thì cũng phải mười mấy tiếng, có khi hơn 20 tiếng cũng nên. Ánh mắt tôi chợt trầm xuống. Hèn gì cô ta lại nôn nóng đến vậy? Xem ra lần này đúng là muốn lấy mạng. Nếu vừa rồi tôi không gọi cho ban quản lý, có lẽ đã chết trong cái buổi tiệc đó rồi. Tôi hỏi tiếp, trong buổi tiệc có những gì? Hát hò, uống rượu, nhảy nhót thôi mà. Sao, cô tham gia không? Tôi nghiêm giọng. Giờ không phải vấn đề tôi có tham gia hay không nữa. Các người định mở tiệc cả chục tiếng liền, hát hò nhảy múa suốt như vậy, còn cho ai ngủ nghỉ được không hả? Có cư dân như cô, đúng là nỗi xấu hổ của cả khu rồi. Người phụ nữ bỗng tròn mắt, sợ hãi nhìn tôi. Không phải, tôi nói nhầm rồi. Chỉ vài tiếng thôi, vài tiếng là cùng. Tôi bước lên từng bước. Giờ cô có chữa cháy cũng vô ích. Từ lúc cô định mở tiệc xuyên đêm, đã chứng minh cô là kẻ ích kỷ, vô ý thức cộng đồng. Có hàng xóm như cô, sao chúng ta có thể xây dựng khu dân cư hoàn hảo được? Người phụ nữ giận dữ, định lao đến, bịt miệng tôi lại. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, cô ta như bị nhấn nút tạm dừng, đứng đơ tại chỗ. Đôi mắt đầy hoảng loạn, miệng cô ta mở ra rồi khép lại, đọc từng chữ một cách máy móc. Tôi đúng là một người hàng xóm tồi tệ. Vừa dứt lời, cô ta không hề do dự, lao thẳng về phía cửa sổ rồi nhảy xuống. Dầm một tiếng nặng nề, mọi thứ lại chìm vào tĩnh lặng. Đó là người thứ hai chết ngay trước mắt tôi. Nhưng lần này, tôi bình tĩnh hơn nhiều. Tôi biết, rồi sẽ có thêm nhiều hàng xóm khác tìm đủ lý do để giết tôi cho bằng được. Muốn sống sót, tôi tuyệt đối không được mềm lòng. Giờ thì, tôi phải nhanh chóng tìm lại bà lão mình từng giúp đỡ, nhờ bà ấy cứu mình khỏi cơn nguy này. Nghĩ vậy, tôi lập tức chạy nhanh xuống cầu thang. Tôi không dám đi thang máy, sợ lại gặp phải ai đó. Vừa đến tầng 13, tôi đã thấy đối diện nhà bà lão đứng một người phụ nữ mặc tạp dề, tay còn cầm cái muôi. Cô ta đang mỉm cười nhìn tôi. Không đợi cô ta lên tiếng, tôi vội vàng bước tới. Chị hàng xóm à, em nhìn món chị nấu lúc nào rảnh mình cùng ăn một bữa nhé. Nhưng hôm nay chắc không tiện đâu, em còn có việc gấp. Tôi nói liền một hơi ba câu. Người phụ nữ bị hành động đột ngột của tôi làm giật mình, đứng ngây ra tại chỗ. Tôi lập tức quay lại, gõ mạnh cửa nhà bà lão. Bà ơi, mở cửa đi, cháu biết bà ở trong mà. Vài giây sau, cửa mở ra, tôi vội nói, bà ơi, phiền bà đưa cháu xuống tầng dưới với. Cháu bị sợ không gian kín, không dám đi thang máy một mình. Nụ cười của bà lão có phần gượng gạo. Được rồi, ngoan nào, hay cháu thử đi cầu thang bộ xem. Tôi nhăn mặt, 13 tầng lận đó bà ơi, đi xuống lâu lắm. Chẳng lẽ bà không chịu giúp cháu chuyện nhỏ thế này sao? Dưới ánh nhìn của tôi, bà lão đành miễn cưỡng gật đầu, dẫn tôi đi về phía thang máy. Nhưng khi thang máy vừa tới tầng 12 đột ngột dừng lại. Cửa mở ra, 4 cư dân tầng 12 đang đứng ngay ngắn trước cửa thang máy. Họ nhìn tôi, mắt không hề chớp, trên mặt họ vẫn treo nụ cười, không cần đoán cũng biết, họ đang đợi tôi. Chưa kịp mở miệng, tôi liền đỡ cánh tay bà lão lên, cũng cười nhạt, xin lỗi nhé, các bác hàng xóm, tôi có hẹn rồi. Nụ cười trên mặt 4 người lập tức đông cứng. Khi tôi đã tương tác với một người hàng xóm, những người khác sẽ không thể chen vào, đó chính là lý do tôi phải đi cùng bà lão này. Cửa thang máy khép dần lại, qua khe hở, tôi thấy khuôn mặt vặn vẹo thì giận dữ, tay thì run rẩy. Nếu không có quy tắc kiềm chế, họ chắc chắn sẽ lao vào xé xác tôi. Thang máy mỗi tầng đều dừng lại, tôi lại phải dùng cùng một lý do để qua cửa. Ồ, có chuyện nhỏ thế này. Một gã đàn ông vừa định lao vào, ngay lúc cửa sắp khép, tôi chưa kịp phản ứng, quy tắc đã trừng phạt kẻ vô lễ ấy rồi. Cuối cùng, thang máy dừng ở tầng 1. Tôi bước ra, mỉm cười với bà lão. Hay là bà đi cùng tôi thêm đoạn nữa? Bà khẽ khoát tay, mệt mỏi nói ta già rồi, đừng làm khổ ta nữa. Tôi bật cười khẽ, rồi bước ra ngoài. Bên ngoài vẫn im lặng chết chóc. Tôi cúi nhìn điện thoại, đếm ngược còn 22 tiếng. Nghe thì tưởng vẫn còn thời gian, nhưng tôi chẳng dám lơ là. Từ đây ra cổng còn một quãng xa, ai biết giữa đường sẽ có gì chờ. Bỗng một giọng nói vang lên gần đó. Cô là cư dân mới à? Tôi quay đầu nhìn theo tiếng nói, là một cô gái tầm 15, 16. Ánh mắt cô đầy sợ hãi, đứng chết lặng, không dám bước tới. Tôi thấy cô quen, nhưng không nhớ đã gặp ở đâu. Cùng lúc đó, từ hướng khác, một người đàn ông mặc vest bước đến. Trông anh ta như vừa thoát khỏi một cơn ác mộng, bước đi vội vã. Tôi thử hỏi hai người cũng vừa trốn ra à? Cả hai cùng gật đầu. Toàn khu có 25 tòa nhà, vậy mà chỉ còn 3 chúng tôi sống sót. Tôi lên tiếng trước. Tôi tên Hà Hạ, 23 tuổi, trốn được từ tầng 14 xuống. Cô bé tên Tiểu Vũ, 16 tuổi. Người đàn ông mặc vest tên Chu Hùng, 37 tuổi, trốn ra từ tầng 3. Hóa ra chỉ mình tôi là người thoát từ tầng cao. Ánh mắt họ nhìn tôi đầy kinh ngạc. Chu Hùng ngờ vực nhìn tôi từ tầng 3 xuống thôi mà suýt rách cả ra, cậu sao có thể thoát được từ tầng 14? Tôi kể sơ cách tôi thoát thân, cả hai càng thêm sững sờ. Còn gọi được cho quản lý à? Tiểu Vũ vội mở điện thoại, quả nhiên có nút gọi thật. Nếu gặp rắc rối, hãy nói như tôi đã nói, cứ nhờ quản lý giúp. Hai người gật đầu liên tục. Chúng tôi cùng tiến về phía cổng, vừa đi vừa nhìn quanh cảnh giác, sợ có ai bất ngờ xuất hiện. Khi cánh cổng đã hiện ra trước mắt, một giọng nói vang lên sau lưng. Ôi trời,
mau lại giúp tôi với. Cả ba chúng tôi lạnh sống lưng, lập tức tăng tốc chạy về phía cổng. Ba người các anh đấy, những người hàng xóm tốt bụng của tôi, đừng có làm ngơ chứ. Tiếng gọi sau lưng càng lúc càng gần, chúng tôi buộc phải dừng lại. Là một người phụ nữ trung niên, thấy chúng tôi quay lại, bà ta liền mỉm cười, bước nhanh tới trước mặt tôi. Các hàng xóm thân mến, con chó của tôi mất rồi, giúp tôi tìm một chút được không? Tôi liếc điện thoại trong tay, đếm ngược 21 tiếng 40 phút. Tôi và hai người còn lại trao đổi ánh mắt. Chuyện tìm chó không to, nhưng cũng chẳng nhỏ. Nếu thật sự không tìm thấy, cũng chẳng thể đổ lỗi cho bọn tôi. Tôi bước lên một bước, hỏi, mất bao lâu vậy? Bọn tôi còn có việc khác phải làm nữa. Người phụ nữ cau mày, việc gì cơ? Bên cạnh tôi, cô bé Tiểu Vũ bước lên khẽ nói, là bài tập cô giáo giao ạ. Bắt em dọn rác quanh khu chung cư. Chú với chị đây đến giúp em làm đó. Cũng coi như góp chút sức cho cộng đồng mà, đúng không? Nói xong, Tiểu Vũ liếc nhìn tôi như chờ được xác nhận. Tôi lập tức gật đầu, đúng vậy, bọn tôi đang làm việc tốt cho khu phố. Người phụ nữ tỏ vẻ không hài lòng, được rồi, nhưng không được quá 3 tiếng đâu đấy, như vậy được chứ? Tôi thở phào nhẹ nhõm. Ngay khi chúng tôi gật đầu, mọi thứ như bị tua nhanh. Đến khi hoàn hồn lại, đồng hồ trên điện thoại chỉ còn 19 tiếng. Chúng tôi không tìm thấy con chó. Tay trắng quay lại gặp người phụ nữ. Giờ thì chúng tôi có thể đi được chứ? Bà ta mỉm cười nhẹ. Gấp gì chứ, tôi làm phiền các người lâu vậy rồi, cũng nên mời bữa cơm cảm ơn chứ. Về nhà tôi đi, tôi gói bánh bao cho ăn. Mặt Châu Hùng cứng đờ, thôi khỏi, bọn tôi không đói. Cả ba chúng tôi đều hiểu rõ ý đồ của bà định lấy cớ đó đưa chúng tôi trở lại tòa nhà kia. Một khi vào đó rồi, muốn thoát ra e rằng không dễ. Dù quy tắc cho phép dùng sự giúp đỡ của để đổi lấy một lần đáp ứng nguyện vọng, nhưng vì lần này chúng tôi chẳng tìm được con chó nên coi như vô ích. Giờ thì chúng tôi hoàn toàn bị động. Tiểu Vũ vội nói, dì ơi, chúng cháu phải quét rác gấp, không thì trời sắp tối mất rồi. Bà ta vẫn giữ nụ cười, đừng sợ, ăn cơm xong tôi cùng đi quét với các cháu. Châu Hùng nhìn tôi, mặt đầy ánh mắt như cầu cứu. Tôi hắng giọng, cũng không hẳn là không được, nhưng chúng ta cần gọi một cuộc điện thoại nhờ quản lý giúp tìm dụng cụ dọn rác. Lý do này hoàn toàn hợp lý. Người phụ nữ gật đầu vui vẻ. Tôi lập tức rút điện thoại ra, gọi cho quản lý khu nhà. Nhưng 1 phút trôi qua, đầu bên kia vẫn im lặng. Chuyện gì vậy? Không phải cậu nói ông ta sẽ giúp sao? Bất chợt tôi hiểu ra, quản lý đứng ở giữa, ông ta chẳng muốn giúp ai cả. Một khi nghe máy, ông ta bắt buộc phải cung cấp thông tin, vậy nên dứt khoát không nghe. Nhất là sau lần trước tôi chửi nát đầu ông ta, giờ thì dĩ nhiên chẳng thèm bắt máy. Tôi nói ra suy đoán của mình, rồi quay sang nhìn Chu Hùng, đưa điện thoại đây. Tôi thử gọi bằng máy của anh. Chu Hùng lùi liền mấy bước, không chịu đưa. Nếu cậu nói đúng, mỗi người chỉ có một lần gọi, một cơ hội duy nhất nhờ quản lý giúp. Cậu dùng lực của tôi biết làm sao. Tôi trừng mắt nhìn hắn như kẻ ngốc. Đến nước này rồi, anh còn chưa tỉnh ra sao? Giờ là lúc chúng ta cùng một thuyền, không gọi được thì cả ba đều chết ở đây. Nếu anh không muốn tôi dùng điện thoại thì tự anh gọi đi. Chu Hùng vẫn khư khư không chịu. Tại sao phải là tôi chứ? Lỡ sau này gặp chuyện khác thì sao? Tôi sẽ không còn cơ hội gọi nữa. Cậu muốn thì tự gọi đi. Tôi không gọi đâu. Tôi nhíu mày lại. Ngay lúc đó, Tiểu Vũ khẽ vỗ vai đưa điện thoại cho tôi. Chị ơi, dùng máy em đi. Chu Hùng thấy vậy liền gật gù. Phải đấy, dùng máy nó đi. Tôi liếc hắn bằng ánh mắt khinh bỉ, rồi khẽ nói cảm ơn Tiểu Vũ. Tiểu Vũ khẽ lắc đầu. Em biết chị đang cố giúp bọn em mà. Tôi vội bấm số của quản lý tòa nhà. Vài giây sau, bên kia vang lên giọng nói vui vẻ của ông ta. Chào cô, cư dân thân mến, quản lý tòa nhà luôn sẵn sàng phục vụ quý khách. Quả nhiên là thế. Tôi cất giọng chậm rãi, lạnh lùng. Chào quản lý, đoán xem tôi là ai? Bên kia im lặng mấy giây, rồi mới bật cười gượng. À, thì ra là cô à. Vừa nãy tôi bận tí việc, thật ngại quá, không nghe được cuộc gọi của cô. Cô gọi lần này, có chuyện gì sao? Tôi liếc nhìn người phụ nữ đứng cách đó không xa, đang chờ chúng tôi lựa chọn, rồi hạ giọng nói. Hàng xóm rủ tôi sang nhà chơi, tôi nên từ chối thế nào? Quản lý thở dài. Ôi chao, cái đó tôi chịu thôi. Đó là hành vi thân thiện giữa hàng xóm mà. Tôi chỉ có thể tôn trọng và chúc phúc cho anh thôi. Tôi siết chặt điện thoại, vậy là không thoát được. Quản lý ngập ngừng một chút rồi miễn cưỡng nói, cũng chưa hẳn vậy, cổng có bảo vệ đấy. Ông ta nói ngắn gọn, nhưng tôi lập tức hiểu ý. Bảo vệ có nhiệm vụ bảo vệ cư dân, chỉ cần tôi tìm được bảo vệ, họ sẽ bảo vệ tôi khỏi bị tấn công. Đó là manh mối cực kỳ quan trọng. Tôi ước lượng khoảng cách tới cổng chính. Nếu lao nhanh có khi còn kịp, nhưng vấn đề là phải làm sao đánh lạc hướng cô ta. Tôi nghĩ ngợi, chuẩn bị cúp máy. Đúng lúc giọng quản lý vang lên, nhẹ nhõm hẳn. Chúc hai vị cư dân may mắn tới được cổng. Tôi nắm chặt điện thoại. Ông nói gì cơ? Hai vị. Quản lý chợt nhận ra mình lỡ lời, lập tức im bặt. Tôi liếc sang Tiểu rồi lại nhìn Chu Hùng, nắm chặt điện thoại. Tôi lùi sang một bên. Tôi gặng hỏi, ý ông là sao? Sao lại nói chỉ có 2 cư dân? Rõ ràng bây giờ chúng tôi có 3 người mà. Quản lý im lặng rất lâu mới đáp lại, là thế này, hệ thống hiển thị hiện chỉ còn 2 cư dân mới còn sống. Còn người thứ 3 là ai? Xin lỗi, tôi không thể tiết lộ. Một luồng lạnh chạy dọc sống lưng tôi, nghĩa là giữa Tiểu Vũ và Chu Hùng chỉ có một người là thật sự còn sống, kẻ còn lại là thứ gì đó đang giả làm người, lặng lẽ tiến lại gần chúng tôi. Tôi dùng mình, toát mồ hôi. May mà vừa rồi tôi không bật loa ngoài. Khi quay lại, mặt tôi đã bình tĩnh như thường. Tôi âm thầm quan sát cả 2 người và nhanh chóng chọn được mục tiêu. Sao rồi, quản lý có giúp được gì không? Chu Hùng nhìn tôi, ánh mắt vừa sợ vừa mong đợi. Tôi nhìn lại hắn, khẽ lắc đầu. Ông ta không giúp tôi nữa, thế là tôi gọi, ông ta sẽ im luôn, không tiết lộ thêm điều gì nữa cả.
Tôi liếc về túi áo Chu Hùng, giờ chỉ còn điện thoại của anh là dùng được. Chu Hùng cảnh giác, lùi nửa bước, thật hay giả đấy. Cô không định lừa tôi đấy chứ? Tiểu Vũ bước lên một bước, ngẩng đầu, giận dữ chừng hắn. Chú đúng là quá ích kỷ. Cả tôi và chị đều đã dùng lượt gọi rồi, còn chú thì vẫn giữ khư khư. Chú định để tất cả chết ở đây à? Tôi lạnh giọng, nếu anh không gọi thì chúng ta tách ra, tự anh mà đối phó với hàng xóm đi. Chu Hùng miễn cưỡng rút điện thoại ra. Được rồi, tôi gọi thế là được chứ gì? Hắn định né sang bên để gọi, nhưng tôi chặn lại. Bật loa ngoài, gọi ngay tại đây. Hắn bấm nút gọi, bên kia vang lên 2 tiếng tút tút. Xin lỗi, số quý khách vừa gọi đang bận. Tôi lập tức quay sang nhìn Chu Hùng, chỉ thấy hắn đứng sững, ánh mắt trống rỗng nhìn tôi, cứng đờ. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Sao lại bị ngắt máy rồi? Không phải cậu nói hắn không dám nghe sao? Tôi nhìn chằm chằm hắn, câu này phải là tôi hỏi cậu mới đúng, rốt cuộc cậu là ai? Chu Hùng lùi 2 bước, mắt hắn trợn tròn. Tôi giống cậu thôi mà. Không đúng, ánh mắt hắn chợt đầy cảnh giác. Chẳng lẽ từ đầu đến giờ cậu toàn lừa bọn tôi? Số của quản lý vốn chẳng thể gọi được. Tiểu Vũ vội xen vào bên tôi, anh nói bậy, vừa nãy tôi gọi còn thông đấy thôi. Chu Hùng cười lạnh. Vừa rồi cô ta đâu bật loa ngoài, ai biết là cô ấy thật sự gọi được hay chỉ đang diễn trò. Tôi thấy rõ cô ta muốn hại chết chúng ta. Tôi im lặng nhìn Chu Hùng diễn kịch. Chờ hắn nói hết, người phụ nữ đã mất kiên nhẫn, bước nhanh lại gần. Rốt cuộc có sang nhà tôi ăn không hả? Chu Hùng mím chặt môi, im lặng. Tôi bình thản nói, bọn tôi muốn chứ, nhưng cô gói chậm quá, hay để một người sang giúp cô trước. Khi gói xong bánh chèo rồi, chúng ta cùng ăn, được chứ? Người phụ nữ sững lại, ngập ngừng một lát. Cũng được thôi. Chu Hùng tưởng tôi định hy sinh, khẽ thở phào nhẹ nhõm. Tôi nói tiếp, tôi dị ứng bột mì, không gói được đâu. Vậy thì chỉ còn. Tôi nhìn về phía Chu Hùng, tôi chắc chắn rồi, Chu Hùng chính là thứ không rõ nguồn gốc. Hắn mang ác ý rõ rệt, luôn phá hoại, chẳng hợp tác, và chỉ mình hắn khi gọi quản lý bị cúp máy ngay lập tức. Nếu hắn là người thật, quản lý chẳng dám làm thế đâu. Hiểu được ý tôi, sắc mặt Chu Hùng tái đi vì sợ, hắn vội giơ tay chỉ Tiểu Vũ. Vậy để cô ta đi đi. Tiểu Vũ khẽ nói, chú, cô, cháu cũng muốn giúp, nhưng cháu còn rất nhiều bài tập, nếu không làm kịp thầy sẽ mắng cháu mất. Người đàn bà nhìn Chu Hùng, ánh mắt trầm rồi nở một nụ cười nhạt. Có vẻ chỉ còn anh gói bánh với tôi thôi. Chu Hùng cứng người, liếc tôi một cái, nửa oán hận, nửa cầu cứu, giúp tôi. Tôi giả vờ không nghe thấy. Chu Hùng gào lên, lao thẳng về phía tôi. Vậy thì cùng nhau chít đi. Tôi đã chuẩn bị sẵn. Ngay khoảnh khắc hắn lao tới, tôi kéo Tiểu Vũ chạy thẳng ra cửa. Chu Hùng định đuổi theo, nhưng bị người đàn bà giữ chặt tay. Sao vậy? Anh không muốn cùng hàng xóm tốt gói bánh với tôi à? Sức cô ta mạnh đến rợn người. Chu Hùng vùng vẫy mãi vẫn không thoát. Mặt hắn đỏ bừng, mắt giận dữ. Hắn gào khản giọng, tôi không muốn. Tôi không muốn. Một tiếng rầm vang lên, sau lưng tôi vang lên tiếng thịt nổ tung. Tôi hét, đừng quay lại, rồi kéo Tiểu Vũ lao về phía cửa. Tôi đập cửa liên hồi. Bảo vệ đâu rồi? Cư dân cần được bảo vệ. Đập mãi, cửa mới bật mở. Một bảo vệ bước ra, mỉm cười, chào cư dân mới, tôi là bảo vệ, nguyện bảo vệ an toàn cư dân đến chết. Tôi vừa định mở miệng thì nghe tiếng hét chói lói phía sau. Tôi quay đầu lại, Tiểu Vũ bị một ông già giữ chặt, không thoát nổi. Tôi hét với bảo vệ, nhanh, cứu nó đi. Bảo vệ gãi đầu, tôi chỉ bảo vệ cư dân mới. Tôi vừa hoảng vừa tức, thì đúng rồi, mau bảo vệ nó cũng là cư dân mới mà. Bảo vệ nhíu mày, vẻ ngơ ngác, nó không phải cư dân mới đâu. Tôi chết lặng, quay phắt sang Tiểu Vũ, sao có thể? Quản lý nói rõ là có 2 cư dân mới mà, chẳng lẽ không phải Tiểu Vũ mà là Chu Hùng? Tôi chỉ vào bảo vệ, ông đang lừa tôi. Rõ ràng Tiểu Vũ là cư dân mới mà, cậu ta giống tôi, đều bị khu chung cư quái quỷ này kéo vào đây để chạy trốn. Bảo vệ nhìn tôi vô tội, nhưng anh ta nói thật, cậu ta tên Tiểu Vũ, sống ở tòa 11, phòng 1402, đã ở đây 3 năm rồi. Đầu tôi nhói lên dữ dội, như có ai khoan vào thái dương. Tôi lắc đầu, nhưng chẳng nhớ nổi gì cả. Tiểu Vũ vẫn gào khóc, cầu xin tôi cứu cậu ta. Sao có thể không phải là người được? Cậu ấy rõ ràng đứng trước mặt tôi, gọi tôi là chị. Thậm chí lúc tôi và Chu Hùng, cậu còn đứng ra bảo vệ tôi. Sao có thể là một NPC trong khu này được chứ? Bảo vệ lên tiếng, chủ nhà, cô muốn rời khỏi khu không? Tôi đã mở cổng rồi. Cổng chỉ mở trong 10 giây thôi. Tôi quay đầu lại, trước mắt cánh cổng lớn đang từ từ mở ra, bên ngoài chỉ là một màn trắng xóa. Chị ơi cứu em với. Tiểu Vũ nức nở, tuyệt vọng cầu xin. 2 lựa chọn giằng co trong đầu tôi. Tôi nghiến răng, dứt khoát lao về phía trước không nghĩ nữa. Tôi đẩy phất ông già sang bên, đừng sợ, chị đưa em ra ngoài. Cậu ta nhìn tôi sững sờ, như không tin tôi thật sự chọn cứu cậu. Tôi nắm tay cậu, cả hai chạy hết tốc lực về phía cánh cổng trắng xóa. Ngay khoảnh khắc chạm vào ánh trắng ấy, cổng khép lại. Tỉnh rồi, bệnh nhân giường 14 tỉnh lại rồi. Họ hỏi tôi có nhớ chuyện gì xảy ra không. Đầu tôi đau như nổ, mơ hồ nhớ lại chút gì đó. Tôi từng trúng một giải thưởng, một vé du lịch trị giá 100.000. Tôi cùng vài người quen mặt bước lên cùng chiếc xe khách. Xe chạy được nửa đường, bỗng phát nổ. Chỉ có vậy thôi. Bác sĩ khẽ thở dài, trên cả chuyến xe chỉ mình cô sống sót. Trong số người chết có ai tên Chu Hùng không? Bác sĩ khựng lại, cô quen anh ta à? Tôi lặng đi rất lâu, rồi khẽ lắc đầu. Mọi thứ bỗng ùa về trong đầu tôi. Chu Hùng là quản lý khu chung cư, vì một sự cố, nhà Tiểu Vũ bốc cháy. Cha mẹ cậu ấy đã mất, chỉ còn lại người bà già yếu. Bà cố lao vào cứu cháu, nhưng họng cứu hỏa không có lấy một giọt nước. Hàng xóm đứng đầy dưới sân xem cháy, không ai bận tâm Tiểu Vũ còn trong nhà hay không. Lính cứu hỏa cũng bị bảo vệ chặn lại, chưa có lệnh quản lý thì họ bị kẹt ngoài cổng. Đến khi cứu được Tiểu Vũ, cậu ấy chỉ còn là một cái xác đen. Đáng lẽ tôi có thể cứu được cậu ấy, nhưng tôi đã tin vào Chu Hùng. Anh ta bảo lửa đã tắt,
không cần gọi 114 rồi bỏ đi làm việc khác. Chớ trêu thay, cha mẹ Tiểu Vũ đều chết vì cứu người, nhưng đến lượt cậu ấy cần cứu, chúng tôi lại chỉ đứng nhìn lạnh lùng. Ra viện rồi, tôi bắt đầu dò hỏi, cuối cùng tìm được địa chỉ mơ hồ nào đó. Chủ nhà là một ông lão hiền lành. Nghe tôi kể xong, ông chỉ thở dài, tội nghiệp lắm. Nhà nó chẳng còn ai. Nhưng cô đến muộn rồi, nó mất tháng trước. Nó để lại chút tiền, nhờ tôi lo hậu sự giúp. Cô là người quen, đồ đạc trong nhà tôi chưa động đến, nếu cô muốn thì mang đi đi. Tôi mở cửa bước căn phòng tối om, trên bàn có một cuốn sổ tay, như thể nó vẫn đang chờ tôi đến. Bên trong có một mảnh giấy và một lá bùa bình an. Cô là người cứu Tiểu Vũ ra ngoài, vì vậy tôi tin cậu. Lá bùa bình an này, cậu giữ lấy đi, nó sẽ bảo vệ cậu. Tôi xem lại sổ ghi chép, hình như là do Tiểu Vũ viết, ban đầu là nhật ký, sau đó giống như cậu ấy tạo ra một thế giới khác, một thế giới hoàn hảo, chỉ toàn niềm hạnh phúc. Có lẽ đó chính là nguồn gốc của luật người láng giềng tốt. Từ đó, đi đâu tôi cũng mang theo lá bùa. Mọi chuyện quả thật suôn sẻ. Tôi vẫn không hiểu nổi, vì sao cuối cùng họ lại tha cho tôi. Có lẽ vì vào khoảnh khắc cuối cùng, tôi đã chọn cứu Tiểu Vũ. Khi đó họ nhớ đến cha mẹ nên đã quyết định buông tha tôi. Dù thế giới hoàn mỹ Tiểu Vũ tưởng thực ra chẳng hề tồn tại, nhưng tôi sẽ cố gắng giúp được ai, tôi sẽ giúp, để thế giới này có thêm chút tốt đẹp. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.